Misa chia sẻ với Dustin, Misa đã muốn cưới từ lâu. Nhưng 25 tuổi làm gì vậy? Trứng vẫn còn nhiều mà. Misa có sự cuồng tình của một người đàn bà. Dùng cái từ này thì nghe có vẻ nặng, bị phô dâm á. Phô dâm á. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà buồn phí hoài. Hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Xin chào tất cả khán giả đang theo dõi chương trình Love is Blind. Mình là Misa và tên thật của mình khi mà đi học thì mọi người vẫn gọi là Kim Anh. Năm nay thì mình 28 tuổi, công việc của mình là MC và là beauty blogger. Về tính cách của mình thì mọi người tưởng tượng như là một cái đoạn mà vô cực. Nếu mà vui thì sẽ là cực kỳ vui. Còn nếu như mà một khi đã buồn thì mình sẽ đi down xuống đến tận đáy luôn. Cái gì nó cũng ở hai đầu như thế, và cũng như là khi mà mình yêu ai, thích ai thì là sẽ nằm ở vô cực. Và một khi mà đã ghét ai rồi thì là xuống tới đáy. Về người mà Misa muốn tìm hiểu thì chắc chắn đó sẽ là một người đàn ông độ tuổi khoảng từ 29 cho đến 34, có nghĩa là sinh từ năm 90 cho đến năm 84 là ok đối với Misa. Nhưng mà nếu có lớn tuổi hơn chút nữa thì cũng được, không sao, nhưng mà phải là độc thân. Người này sẽ phải có một cái vóc dáng cao, 1m8 trở lên, vai rộng, là một người phải có biết chơi thể thao. Bởi vì Misa rất là thích những người đàn ông cao to, khỏe mạnh. Vì lúc đó thì mình có cảm giác là mình sẽ được che chở. Và những anh chàng này thì nếu mà có công việc là làm kinh doanh, làm doanh nhân thì càng tốt. Bởi vì tính Misa một phần đã rất là nghệ sĩ rồi, cho nên là mình cũng không có muốn tìm thêm một ai đó mà có cái tư tưởng đầu óc nó tung tăng, nó bay nhảy như mình quá. Misa thích một người điềm đạm, có kiến thức, có hiểu biết và có một cái sự tao nhã, tinh tế trong cái việc mà giao tiếp với mọi người xung quanh. Chúng ta chào đón chị Jackie Miu. Là mình phải gọi chị Jackie Miu là guru về chuyên môn gì chị? Cho chị xung phong nhận một khía cạnh mà bất kỳ ai trước dating, cuộc hẹn hò sẽ kết thúc ở đâu? Ở bậc tam cấp, ở tăng 2, tăng 3 hay trên giường. Cuối cùng là mọi con đường đều đến La Mã. Nếu ta chỉ quen nhau 1 tuần, 2 tuần, 1 đêm hay cả đời thì cuối cùng là đâu đó cũng về La Mã. Tức là nó cũng về cái giường. Cho nên cho chị Miu lên giường. Đó là lý do tại sao mà Dustin chọn một cô gái trông có vẻ ngây ngô, ngây thơ lắm. Nhưng mà Dustin biết ở bên trong Misa cuồn cuộn sống. Là sao anh Dustin biết được điều đó? Giang hồ đồn. Giang hồ đồn. Chết rồi. Đồ rồi. Misa có trí thức và duyên dáng của một nữ trí thức trẻ, có sự nghiêm cẩn của một cô tiểu thư đương thời. Và Misa có sự cuồng tình của một người đàn bà. Dùng cái từ này thì nghe có vẻ nặng, bị phô dâm á. Ồ, tại sao vậy mọi người ơi? Tại vì em luôn đặt vào mặt cái thứ gợi tình nhất của người đàn bà, đó là cái xương quai xanh. Vậy mà Misa chia sẻ với Dustin, Misa đã muốn cưới từ lâu. 25 tuổi thì em nghĩ là đó là cái độ tuổi rất là phù hợp để lập gia đình. Khác với rất là nhiều người, em đã sống tự do từ lúc còn nhỏ, cho nên là em đã đi qua hết tất cả những cái mà vui chơi, những cái thứ mà giải trí, những cái điều mà vui vẻ hạnh phúc trong cuộc sống này rồi. Tức là có nghĩa là nôm na là đã chơi đã rồi. Và em muốn có một cái điểm là dừng, có một cuộc sống yên ổn, ổn định. Không phải là em muốn ổn định đâu cô bé. Rất có thể là lúc đó em chỉ đang muốn chơi một cuộc chơi mới. Tất cả mọi thứ mình đã chơi hết, đã đi qua hết rồi. Mình chưa chơi với hôn nhân. Chúng ta có cái sự hiếu kỳ. Cái ngày mặc cái soirée trắng thì sao he. Sáng thức dậy với cùng một người thì sao he. 25 độ tuổi xuẩn ngốc. Em có từng trải đến bao nhiêu? 25 tuổi của em từng trải bằng 25 tuổi của chị Miu không? Và cuối cùng thì chúng ta ngu như nhau ở một chỗ rằng là chúng ta tưởng rằng là mọi thứ nó sẽ say sưa như vậy. Tín hiệu đầu tiên, tất cả những position, tất cả những tư thế, tất cả những trải nghiệm các bạn đã trải qua với nhau ở trên giường trong thời kỳ hẹn hò, đúng, nó sẽ lặp đi lặp lại như vậy. Chỉ có khác là sự hào hứng mất đi. Khi ta nhận ra sự hào hứng mất đi, ta nhận ra rằng là cuộc hẹn dài hơi của hôn nhân nó không như ta tưởng. Có thể là mọi thứ đều được duy trì, thậm chí là sự đáng yêu của anh chàng sẽ được duy trì, nhưng sự quan tâm của ta không còn nữa. Tính ra là cái chuyện mà chia tay bạn đó là cũng một phần nào đấy, cái cảm xúc đấy nó không như lúc đầu nữa. Thấy chưa? Rồi đòi lấy người ta về ha. 2 ngày nó ngán tới từng Nhưng mà cổ. xong rồi em mới nói với bạn đó là tại vì á là hồi đó kêu cưới đi không chịu cưới, để lâu nên tôi chán. Em nghĩ nếu như mà cưới thì nó sẽ bước qua một cái giai đoạn khác, đôi khi nó lại có một cái gì đó nó mới hơn.
Nó sẽ là một cái cảm xúc mới hơn. Còn bây giờ chỉ là quen nhau, ngày qua ngày nó vẫn như thế. Cái sự mới đó lại đòi hỏi tính cam kết, nó đòi hỏi ý thức trách nhiệm, nó đòi hỏi những thứ nằm ngoài vùng trời lãng mạn và kỳ thú của ái tình. Với em thì em nghĩ là một cuộc chơi này chuyển qua một cuộc chơi khác, thì theo em nghĩ là cái nào nó cũng sẽ là một cái cuộc chơi. Nhưng mà em đừng chơi với hôn nhân. Cái vấn đề đây là mình sẽ không được thay đổi bạn chơi. Hẹn hò, yêu đương, tất cả mọi thứ đều là vật ngoại thân. Cài lên, tháo ra, người ta có thể nói, chị nói hơi phũ, là người tình coi như chiếc áo. Mình cầm lên và mình đặt xuống được, và mình vẫn ý thức được là sau lưng mình có một cái cửa thoát hiểm. Cửa thoát hiểm trong hôn nhân là có. Mình có quyền được chia tay và ly dị chứ. Nhưng mà lúc đó quyết định của mình nó làm tổn thương quá nhiều cá nhân khác. Chồng mình ư, gia đình mình ư, và nó là một cái vết hằn. Cho nên chị sẽ vẫn khuyên các cô gái là đi dán sticker lên người, khoan xăm mình. Em ơi, ngoài kia còn nhiều cuộc chơi nữa. Em đã chơi thử cuộc chơi 30 tuổi và độc thân chưa? Em đã chơi thử cuộc chơi 35 tuổi và độc thân chưa? Em chơi thử cuộc chơi 40 tuổi và độc thân chưa? Cuộc chơi đó rất thú vị và an toàn, không phải cho cá nhân em mà an toàn cho những cái người vô tội khác. Chị đồng ý một số bạn gái sẽ là vượt quá một cái ngưỡng độ tuổi nhất định, nó sẽ ảnh hưởng đến một người khác. Nếu ta tiếp tục chơi cuộc chơi độc thân, đó là ảnh hưởng đến sức khỏe của em bé sau này. Nhưng 25 tuổi làm gì vậy? Trứng vẫn còn nhiều mà. Lý trí của em rất là rõ. Trước khi mà tình cảm nó bước tới là lý trí em sẽ suy nghĩ trước. Ví dụ như em gặp anh chàng đó, em sẽ phân tích trước là anh này profile như thế nào, công việc ra sao, chiều cao, cân nặng, gia đình thế nào. Và khi mà đạt được hết tất cả những cái mà em đang cần thì em mới cho tình cảm của em đi tới. Nó có cái quá trình cân nhắc. Và thật sự là phải anh chàng nào bản lĩnh lắm á, mới đối đầu được với cô này. Tại vì rõ ràng là trong cái khóe mắt đó, trong cái cách nói chuyện, trong cách dè chừng, xác định sẽ cởi mở lúc nào, cởi mở ở đâu, hoàn toàn tất cả mọi thứ là một kế hoạch. Vậy thì khi mà đối diện với cô gái như vậy, anh chàng nếu muốn chinh phục cô nàng này á, thì sẽ phải biết đáp ứng cho cô ấy và tung miếng mồi ra vào lúc phù hợp. Có khi nào Misa nghĩ là mình sẽ nắm thế chủ động trong việc chinh phục người con trai mà mình thích không? Luôn luôn. Tất cả những người mà em thích á, đâu có ai thấy được em đâu chị. Như vậy là do em chán thì người ta mới là thành quá khứ. Không phải anh, thực ra em sẽ không chán trong những mối quan hệ đó, bởi vì em đã biết là người ta hợp với mình. Nhưng phần lớn họ không có đủ bản lĩnh để đối diện với em. Khi mà họ đến với em, họ cảm thấy là ô, cuộc sống này tất toàn là những cái thứ mà rất là vui và rất là mới lạ. Nhưng rồi cho đến một thời gian họ cảm thấy rằng là họ không đủ để mà đối diện hay là tiếp tục với em. Họ cảm thấy là họ bị giống như là bị yếu hơn. Cổ là người có thể tạo ra một mối quan hệ thú vị, còn anh kia để đáp ứng những cái vòng chơi của cô này sẽ rất kiệt sức. Tại vì đôi khi đàn ông có thông minh đến mấy, chất xám có dày cui ở trong não đến mấy, thật sự ra họ cần những thứ thô sơ. Có bao giờ em đã thử blind date chưa? Em chưa. Che mắt lại là em cũng không chọn người ta. Vì em không biết điều đó là như thế nào, em không có mạo hiểm. Anh không cần kêu chọn hay không chọn. Chỉ là lắng nghe cảm giác. Đúng. Làm việc để lắng nghe cảm thụ của mình, chứ không phải định đoạt một phản xạ đối phương. Nhắm mắt lại. Đàn ông hay một cuộc hẹn cũng như là rượu vang vậy, phải nhắm mắt mới thấy ngon. Xin chào mọi người, mình tên là Samuel An, tiếng Pháp là Samuel, tiếng Việt là An. Sam năm nay 26 tuổi, nghề nghiệp của mình là ca sĩ và diễn viên. Ngoài việc âm nhạc ra thì mình thích đọc sách, chạy bộ hoặc là đi phượt. Khi mà mình ở nước ngoài thì mình đi phượt rất là nhiều. Sam là một người khá là ít nói, suy nghĩ khá là nhiều, quan sát khá là nhiều. Trong ngôn sống của Sam cũng như trong tình yêu là không có ai hoàn hảo hết. Cũng đồng nghĩa là không có hai cái mảnh ghép nào mà chính xác mà đến với nhau được hết. Đối với Sam, một người đàn ông, mình phải kiên nhẫn cũng như là mình phải nhường nhịn. Tất nhiên cái đó đều hai người phải làm với nhau thì mới kéo dài được một cái mối tình. Khi mà em lớn lên bên kia đó thì cái cuộc sống gia đình của em ở nhà với ba mẹ đó nó rất là Việt Nam. Em nói tiếng Việt, mẹ em hồi đó là cô giáo văn ở bên Việt Nam đó, thì mẹ em bắt em đọc viết tiếng Việt từ nhỏ. Thậm chí là khi em mới bắt đầu học ở trong trường đó, thì em không biết một chữ tiếng Pháp. Họ bắt em phải học thêm, trau dồi thêm tiếng Pháp. Thì ở nhà em ăn đồ Việt Nam 100%. Ba mẹ em thì bán tiệm tạp hóa Việt Nam. Em nhìn nhận trong con người của em á là có văn hóa Việt Nam, không phải quá nhiều. Những cô gái Việt Nam nói không là có và nói có là không. Những cô gái nước ngoài thì khá là thẳng thắn. Ví dụ một cô gái Việt Nam thì em sẽ hỏi cô gái đó em muốn ăn gì? Em ăn gì cũng được hết. Ok, mình ăn bánh canh nha. Không, em không thích. Mình ăn bánh mì nha. Thôi đi anh, ăn khác đi. Em quyết định đi.
thôi em ăn gì cũng được hết. Các cô gái Việt Nam bị đe dọa bởi rất là nhiều nỗi sợ. Sợ người khác biết quá rõ về mình, sợ người khác đánh giá tính động cơ của mình. Và đặc biệt là người nữ thì thích người nam lao động cật lực hơn một chút xíu để chinh phục cô ấy, đó là phải đoán. Họ không hành xử như là bà hoàng của cuộc tình. Bắt em phải tuân thủ mà nhõng nhẽo, thích được chiều chuộng. Như là một công chúa hơn là một hoàng hậu phải không? Có vẻ như Sam là một anh chàng đặc biệt là khi về đến Việt Nam sẽ được chiều chuộng ngập mặt đó chứ. Em làm gì ở đây? Tại sao lại đi tìm kiếm blind date? Được để ý thì nhiều, được chiều chuộng thì không. Chị là một trong những cô gái Việt Nam mà chúng ta đang sống trong một cái xã hội bị điều hành bởi giá trị thị giác. Những năm em học hành, em xây dựng tâm hồn trải nghiệm, em có một bài thơ định đọc cho cô ấy nghe bằng tiếng Pháp không? Em chỉ cần dễ thương như thế này thôi là được rồi, và họ chỉ như thế này. Người ta nói là đàn ông thì cũng thích cái đẹp mà, đúng không? Thì ở đây em đang va chạm phải một cái là tại sao phụ nữ ở đây họ quan trọng cái đẹp của đàn ông quá vậy? Đáng lẽ đàn ông là phải hùng tính, trí tuệ, sự thành đạt, tài năng. Tại sao phụ nữ ở đây lại quan tâm đến ngoại hình? Giờ chị hỏi ngược lại, vậy em có quan tâm đến ngoại hình hay không? Em không được để ý nhiều về bề ngoài bên Thụy Sĩ. Cái văn hóa nó như vậy á. Và em là một người lớn lên trong cái văn hóa đó. Thì em cũng như vậy thôi. Em không quan tâm bề ngoài. Không quan tâm thì không đúng. Em không đặt nó là quan trọng nhất. Cái tâm hồn của họ là cái người bên trong của họ, nó sẽ lấp đi cái chuyện đó. Chắc chắn là Sam không có đặt cái hàng rào về cái độ tuổi. Nhưng mà thường á, những cô gái mà thu hút Sam là sẽ lớn hơn Sam, sẽ có những điểm tương đồng với mẹ Sam. Thì bạn sẽ hỏi Sam là mẹ Sam là một người như thế nào? Mẹ Sam là một người rất là hiền, rất là đơn giản. Sam cảm nhận mẹ là một người rất là ấm áp và dịu dàng. Một cô gái nhu thuần, cái từ tiếng Việt chị dùng để đặc tả cái người phụ nữ như mẹ em thì lại không có hiện diện trong cái thế giới ở xung quanh em. Khi em đặt chân về đây trong môi trường sự nghiệp và trong cái cơ hội mà xã hội offer em nhiều nhất á, thì toàn là những cô gái không giỏi nhẫn nhịn, không đủ kiên nhẫn để đặt mình vào vị trí của người khác, khá là demanding, khá là sôi nổi. Và đặc biệt là ở độ tuổi em và độ tuổi các bạn gái phù hợp thì các bạn cũng khá là hiện đại để mà có thể chịu đựng một điều gì đó, nhẫn nhịn một ai đó. Và nếu mà em may mắn em gặp được cô gái đúng mẫu như em muốn á, mà tại cái xã hội này á, thì em sẽ va phải một bi kịch cho cả hai người, đó là cô ấy sẽ luôn bất an vì cái người tình của mình, cái người bạn trai của mình hào nhoáng quá, ở trong một cái thế giới quá nhiều xác suất rủi ro. Con đường đi tìm đến một cái mảnh ghép mà đẹp đẽ mà vừa ấm áp cho trái tim lẫn cuộc đời của Sam tại Việt Nam là con đường khá trắc trở. Thực ra là em chưa gặp người đó. Đây là một đối tượng tuyệt vời, lý tưởng cho các cô gái hư. Các cô gái hư cần anh bạn này để tự thuần hóa bản thân, và anh bạn này lại cần các cô gái hư để dẫn cho anh đi đến những con đường hơi xa cửa nhà của mẹ một tí. Em có một câu hỏi là khi mà chị nói em là mama's boy là có nghĩa gì? Mama's boy là trai cưng của mẹ đó, chịu cái ảnh hưởng của mẹ. Cái hình mẫu đó trong cuộc đời mình sẽ khiến mình, dẫn dắt mình đi đến một số quyết định và tạo lên số phận của mình. Em cần một cô gái có thế chủ động, tại vì mẹ đã luôn chủ động. Mẹ đặt mẹ ở địa thế của em, mẹ hiểu cho em, mẹ cung ứng cho em những cái điều mà tâm hồn em cần. Em sẽ cảm thấy thoải mái nếu người phụ nữ chủ động làm những điều đó cho em. Thật sự người phụ nữ có thể làm những điều mà mẹ em đã làm cho em, người phụ nữ đó không giống mẹ em. Giới thiệu với lại Sam, đây là chị Huyền Coco. Em chào chị. Yes. Chị nhìn thấy thì chị cũng đoán chắc chắn một điều rằng là em là người rất chỉnh chu về chuyện ngoại hình. Đương nhiên là bây giờ chị nhìn thấy mọi thứ đều đang rất basic, không có tính cách. Thì sẽ có những người thích nhìn em mà kêu ôi sao basic quá, không có gì thú vị. Có những người nhìn em là anh chàng này đơn giản, không quá là màu mè, hột xoàn hay là kim cương cái gì đại loại. Thì những người đó sẽ thích em. Thường người ta nói là cái quần áo như là cái trang phục bề ngoài nó phản ảnh được cái tính cách của con người. Theo chị thì bao nhiêu %? Còn tùy thuộc vào độ thông minh của mỗi người. Tất cả những gì, nhất là những ấn tượng đầu tiên hoặc là những gọi là lần hẹn đầu tiên, người ta thực ra người ta không có quá nhiều cơ hội đi tìm hiểu sâu về mặt tâm hồn hoặc là... Nghĩa là có một lần. Đó, thì cái cơ hội đó nó rất ít. Trên đời này em chỉ gặp được một vài người là thật ra trong ngay những lần đầu là người ta đã thực sự có thể connect được với em. Đối với cái chuyện ăn mặc ở ngoài, mình đang nói cho người ta biết về mảng tính cách của mình ra làm sao. Nếu những người thông minh biết tận dụng điều đấy thì cái phần trăm ấy nó lớn. Dạ. Còn có những người không để ý thì cái phần trăm nó nhỏ.
Tại vì họ sẽ đào sâu vô con người của em. Vì họ nhìn bề ngoài em, không biết anh là như thế nào, kiểu như một tờ giấy trắng vậy á. Đúng. Rồi họ sẽ tìm bằng cách này cách khác. Nếu là một bữa ăn thì nó phải 2 tiếng đồng hồ. 3 giây đầu tiên là mình nhìn ok, dài gì, áo gì, quần gì. Tiếng đồng hồ sau, 2 tiếng đồng hồ sau là nói chuyện với họ. Đấy là em đang nói đến vấn đề là khi mình đã có một buổi hẹn. Dạ đúng. Còn có được buổi hẹn đó, tức là người ta phải có một cái thứ người ta gọi là interest với nhau. Dạ. Chị chỉ cảm thấy hơi tiếc một chút, hơi phí một chút. Bởi vì chị đang cảm thấy nó đẹp, nó đúng, nhưng nó an toàn. Ví dụ nhá, thì cái style basic là gì? Hoặc style của em là casual. No, không có cái style đó. Ví dụ là nếu một cái áo cũng là áo thun đen và một cái quần jean màu đen để hơn một chút thì em sẽ nhận thấy rằng là người này trông nó có vẻ punk rock. Dạ. Right? Người này trông nó hipster. Dạ. Với cả bởi vì sao? Bởi vì đây là trai đẹp. Yes. Đây là trai đẹp nên chị mới thấy phí. Đúng. Cái vấn đề chị Huyền đang ở đây nói là chị ấy không phải là nói em đang không ổn, em rất ổn, nhưng chị ấy muốn đẩy em lên đến một cái maximum. Tức là em cũng đừng quá lo ngại về vấn đề rằng là nếu mà mình trưng diện hơn một chút thì mình không còn là mình nữa. Dạ. Bởi vì chị nói thật, dù em có làm gì em vẫn là em. Not be yourself, be your better self. English for today. Not be yourself, be your better self. Không chỉ là chính mình mà còn là phiên bản tốt hơn của bản thân. Có một điều em phát hiện ra khi em về Việt Nam là khi mà em đi event á, em không biết make up và em không biết là phải kêu người make up cho em. Bên kia thì cái thời tiết nó cũng khá là khác bên đây. Em mà về Việt Nam đi du lịch thì em là mang dép, mặc quần cục, mặc áo thun. Cuộc sống nó luôn là một quá trình, nó phải đi lên nữa. Basic nó có thể đẩy lên thành minimal. Thời trang nó không phải là đồ hiệu. Thời trang nó là một dạng nghệ thuật, cần có chất xám. Dạ. Nó cần có cảm xúc ở trong đó. Trước hết là mình mặc cho mình trước. Và cứ trong quá trình mình thay đổi tiến bộ lên một chút đó, thì mình tự enjoy bản thân mình nữa. Và bây giờ các bạn đang ngồi trong set của Love is Blind. Xin chào bạn Nam, mình năm nay 28 tuổi. Mình làm một công việc nghiêng về nghệ thuật nhiều hơn. Nhưng mà sắp tới thì mình lại rất là thích công việc kinh doanh. Nên mình nghĩ rằng là mình sẽ có thể tạm gác công việc nghệ thuật lại để mà thực hiện cái việc kinh doanh mà mình thích. Bạn tên gì vậy bạn? Thôi chút để lúc sau lát nữa nói được không? Ok bạn, không vấn đề. Hôm nay mình 26 tuổi, mình cũng hoạt động nghệ thuật, mình cũng biết đàn và biết hát. Luật chơi là mỗi người sẽ phải take một shot Paloma. Và đây là Paloma được làm từ tequila Jose Cuervo và grapefruit lemonade từ Thomas Henry. Cheers. Cheers. Bạn có chia sẻ password của mình với người mình yêu hay không? Có. Chia sẻ vậy không sợ cảm thấy là mình bị mất cái sự riêng tư hả? Mình trả lời khá là lẹ và thẳng thắn. Tại vì khi mà nghĩ lại những cái mối tình trước mà mình có, mình đều chia sẻ. Nếu mà nói mình không cần cái sự riêng tư thì cũng sai. Nhưng mà mình chưa bao giờ gặp vấn đề về cái chuyện mà một cái người bạn gái soi mói trong điện thoại của mình. Có lẽ là mình khá là may mắn. Đối phương của mình tôn trọng cái sự riêng tư của mình. Với mình, những cái thứ như là điện thoại, laptop, những cái thứ mà được cài password thì mình sẽ không bao giờ mình hỏi và mình cũng không có bao giờ có nhu cầu muốn biết. Vì đó là cái thế giới riêng tư của cái người kia. Và mình nghĩ rằng là nếu như mà một ngày nào đó mà mình đụng vào chuyện riêng tư của người ta thì cái người cảm thấy tổn thương nhiều nhất là mình. Vì mình sẽ không có đủ can đảm để đối diện với lại những cái góc khác trong cuộc sống của họ. Thì thôi, những cái gì họ dành cho mình thì mình hãy giữ riêng. Còn những cái gì mà đã thuộc về riêng tư của người ta thì mình tuyệt đối là mình cũng sẽ không đụng đến. Và đó là những cái mà mình đã từng trải qua trong những cái mối tình trước rồi. Thật ra trong một cái mối quan hệ thì mình không có quan trọng cái điều là mình phải chia sẻ password. Nếu mà người bạn đó cần cái password của mình hay là mình cần cái password của người kia nó hợp lý á, thì mình sẽ chia sẻ, không có vấn đề gì hết. Chứ không phải là bây giờ yêu nhau nha, ok, cho em cái password,
cho anh cái password rồi tính tiếp. Đó thì nó có cái ý ẩn ở đâu đó, cái sự mà không tin tưởng hay là cái sự nghi ngờ nào đó thì cái đó không hay. Yếu tố đầu tiên để bạn crush một người là gì? 1, 2, 3. Nụ Có cười. duyên. Sai, bạn đã mất một câu. Trong các buổi hẹn hò, ai sẽ là người chọn địa điểm và đưa ra các hoạt động? 1, 2, Nữ. 3. Mình. Các bạn lại sai câu thứ hai. Đây là cơ hội cuối. Ai sẽ đưa ra quyết định kết thúc một mối quan hệ? 1, 2, Đối phương. 3. Mình. Các bạn đã fail. Và bạn không được quà. Hình phạt của các bạn là 1 shot nữa. Yeah, cheers. Cheers. Bạn có muốn đối phương phải gọi điện thoại và nhắn tin cho bạn mỗi ngày? Riêng bản thân mình thì là mình muốn cái việc mà gọi điện nhắn tin á không có cần thiết là phải là cứ cách 1 tiếng đồng hồ hay là cách 5 phút là phải nhắn tin một lần. Chí ít á thì mình cũng có một cái khoảng thời gian là buổi sáng trước khi ngủ dậy và buổi tối trước khi đi ngủ, hoặc là buổi trưa mình nghỉ ngơi, mình ăn trưa, mình có thể nhắn tin cho nhau, hỏi nhau trong những cái đoạn đấy. Và mình vẫn rất là thích là sau một ngày mình đi làm về thì buổi tối mình sẽ có thời gian trò chuyện, nó nhắn tin với nhau để hỏi là một ngày vừa rồi thì mình như thế nào, có chuyện gì vui, có chuyện gì buồn và chia sẻ với nhau. Tối thiểu là một ngày cũng phải được 3 lần như thế. Mà lâu lâu lúc nào mà mình nhớ là mình gọi điện bất chợt. Thật ra mình thương ai, mình dành tình cảm cho ai thì mình luôn muốn có cái sự hiện diện là tốt nhất. Nếu không có sự hiện diện được, một cái text hoặc một cái cuộc gọi của người đó, mình nghĩ là ai cũng muốn điều đó. Nhưng mà về cái thời hạn, thí dụ một ngày bao nhiêu lần, hoặc là buổi sáng hay là buổi tối hay là buổi trưa, thì cái chuyện đó thì nó tùy thuộc vào cái công việc hay là cái ngày của người kia hay là của mình. Bản thân mình thì những ngày mình phải quay phim từ sáng tới tối, không có thể nào mà cầm cái điện thoại lên mà nhắn gọi được, thì mình sẽ mong muốn cái bạn nữ đó hiểu mình, tính chất công việc thôi. Nhưng mà muốn thì muốn chứ. Nếu như bạn nam không có thực hiện được cái chuyện 3 lần một ngày, bạn ấy quên và xảy ra nhiều lần, bạn sẽ cảm thấy như thế nào? Mình sẽ cảm thấy rất là bực mình. Chả lẽ buổi sáng trước khi ngủ dậy không có thời gian để nhắn tin chào em, hôm nay đi làm tốt nhé, anh nhớ em. Hay là bây giờ buổi trưa bộ không lẽ là không đủ thời gian để mà nhắn một cái tin rằng là sáng nay em thế nào rồi, công việc lúc sáng đã ổn chưa, hay là em ăn cơm đi nhé. Chả lẽ buổi tối trước khi đi ngủ không nhắn được một cái tin nhắn hỏi em ngày hôm nay sao rồi. Còn nếu không thôi thì nếu mà cảm thấy yêu nhau quá thì dọn về nhà ở chung với nhau đi, ngày nào cũng thấy mặt nhau là khỏi nhắn tin. Chuyện này thì mình chưa bao giờ có kinh nghiệm, chưa bao giờ trải qua cái chuyện mà ở chung với một người bạn gái. Nhưng mà mình nghĩ là mình không có cái ý nghĩ cực đoan là phải cưới nhau rồi mới sống chung với nhau. Mình nghĩ là mình phải cần thời gian, phải trải qua một cái thời gian nào đó yêu nhau rồi có thể dọn vô ở chung nếu mà hợp. Bạn đoán được đúng 3 món trên 5 món, các bạn thắng game này. Cái này quen quen, em chưa biết là cái gì nữa. Quen quen mà chưa biết là cái gì. Nó khá là ngon. Cái loại được làm từ sữa cô đặc và nó có cái vị hơi mặn mặn chút xíu. Nó ngọt hơn mặn phải không? Thường là người ta ăn cái này để uống với lại rượu vang. Nó có thịt nguội, nó có jambon và nó có một cái Phô mai. Chính xác. Yeah. Wow. Cố lên. Đây là một cái loại bánh kẹo. Bên trong thì xốp, còn bên ngoài là một cái lớp bọc thơm thơm. Mochi à? Không phải mochi. Sai. Cái gì? Một cái dạng snack mà mình hay ăn đồ ăn của Nhật Bản á, thì mình bỏ cái đồ ăn của Nhật vô cái lá này rồi mình cuốn lại, mà cái lá này nó làm khô lại.
Nó làm khô. Cái lá này là lá hành, Nói tiếng Anh cũng được. seaweed. Chính xác. Chính xác. Ê, 2 rong điểm biển. rồi đó. Rong biển. Tiếp. Đây là cái loại quả từ một cái con vật nó đẻ ra. Mà khi mà ăn cái quả này thì sẽ có rất là nhiều protein để mà tập gym. Là trứng. Đó, chính xác. Yeah, chính xác. Ok. Nói lại mà. Yes. Yeah, giỏi quá. Cái miệng mình ăn nhiều quá mà. Phần quà là bịt mắt ôm nhau 10 giây. Ok, và bây giờ hai bạn hãy lại bịt mắt lại và đứng lên. Anh Dustin ơi, anh có tin là mình có thể nhận một người qua cái mùi người ta không? Yes, anh tin. Ok, bạn có 10 giây. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Các bạn trở về vị trí cũ. Em lâu lắm rồi không được ôm con trai. Nên hôm nay khi ôm con trai em cảm thấy có một chút sướng. Mình khá là nhạy về thính giác và cái mùi này mình khá là thích, cũng khá là quen thuộc. Mình biết là ai trước đây đã xài cái mùi này luôn, cái mùi dầu thơm này luôn. Ai? Em nói ra ở đây không tiện, nhưng mà một người mình đã từng quen trước đây. Khi người yêu tuyên bố bạn ấy là song tính thì bạn sẽ như thế nào? Trường hợp này mình nghe nhiều mà mình chưa có trải nghiệm. Giận chắc chắn là không giận, bực bội không bực bội. Chắc là mình sẽ phải cần một chút thời gian để suy nghĩ và mình sẽ cảm ơn bạn đó đã nói sự thật với mình. Sợ nhất là giấu. Thường là một người mà nếu mà đang quen một người bạn trai phát hiện là mình song tính, chắc là bạn có gặp một người nữ nào đó và có cảm tình với người đó. Trường hợp này mình cũng đã gặp một cái chuyện tương tự như vậy rồi. Mình có một anh người yêu trước đây. Mình rất là hoang mang bởi vì là mọi người xung quanh đều nói là anh ấy là không chỉ thích con gái đâu mà còn thích cả con trai nữa. Mình bị hoang mang liền lập tức. Và lúc mình tự đặt câu hỏi là ủa bây giờ thì mình phải làm sao đây? Cái chuyện này nó cũng xảy ra được với mình hả? Trong suốt cái khoảng thời gian đó mình suy nghĩ liên tục. Và cho đến một ngày thì mình mới nghĩ rằng là nếu như mà có cái chuyện đó thực sự xảy ra, mình có lẽ là sẽ tập làm quen với cái điều đấy. Bởi vì bây giờ cuộc sống mình xung quanh là bạn bè xung quanh của mình, những người thân xung quanh của mình đâu chỉ có là thuần nữ hay là thuần nam đâu, có nhiều giới tính khác, rất là nhiều những giới tính khác. Và mình thấy rằng là họ là những người rất là bình thường xung quanh mình cũng xem họ như là một cá thể bình thường, nhưng mình không còn quan tâm đến giới tính nữa. Vậy thì tại sao cái người yêu của mình bên cạnh mình họ lại không được quyền song tính? Song tính chỉ là phân biệt với sự nam nữ thôi, nhưng mà cái tình cảm của họ dành cho người khác nó vẫn là cái chuyện là họ chia sẻ tình cảm với người khác. Cho nên là nếu như mà phát hiện ra là người yêu của mình mà là song tính thì chắc có lẽ là một ngày nào đó em sẽ phải ghen với cả thế giới. Ví dụ như người yêu của mình là thích con gái không đi thì mình chỉ ghen với con gái thôi, mà bây giờ người yêu mình song tính mà mình vừa ghen với con gái mà vừa ghen với cả con trai nữa thì là ghen với cả thế giới. Khi mà bạn nghe cái chuyện đó xong á, là bạn có hỏi là người bạn trai cũ không? Có chứ. Rồi bạn trai nó trả lời như thế nào? Bạn ấy chỉ nói rằng là bây giờ em muốn tin ai thì em tin. Nhưng mà anh đó rất là tức giận, đập bể luôn cái điện thoại ngay tại chỗ. Bạn đó có ngoại tình không? Có. Là sau đó bạn phát hiện là bạn ngoại tình. Trước và sau trong thời gian quen, nói chung là bạn đó cũng là một người rất là đào hoa. Thành ra là cũng có rất là nhiều cô tự ngã vào người bạn ấy. Và bạn ấy cũng dĩ nhiên là mở treo miệng mèo mà ai ngã vào rồi chả lẽ không giang tay ôm. Ý là ngoại tình với một người con trai kìa. Cái đó mình không biết. Nhưng mình biết rằng là có san sẻ tình cảm với người khác. Còn đó là nam hay nữ thì mình lúc đó mình cũng không biết rõ lắm. Và sau này bạn có biết không? Sau này thì mình cảm thấy là mối quan hệ đó mệt mỏi và mình dẹp qua một bên. Những cái gì mà nó làm mình quá mệt thì mình cũng không cần phải quan tâm đến sâu đến xa quá nhiều, bởi vì mình biết rằng là tương lai cũng không đi được đến đâu hết. Thì thôi, nếu mà ngay tại thời điểm đó cảm thấy không còn được ở bên nhau nữa thì dừng. Và mình cũng không muốn tìm hiểu thêm về cái chuyện riêng của bạn ấy nữa. Và bây giờ trò chơi 4 chữ trong vòng 1 phút bắt đầu. Hôm nay tham gia Chương trình anh Dustin. Anh Dustin làm gì? MC cho chương trình. Chương trình là gì? Có tên Blind Date. Blind date là gì? Là hẹn hò. Chính xác. Yes. Các bạn đã thắng. Và bây giờ phần quà trong hộp quà.
Tấm hình đôi mắt. Tấm hình đôi mắt của người đối diện sẽ nằm đằng sau lưng cái gối của các bạn. Nice. Không biết Hãy bạn này tìm. không biết bạn này 1 mí 2 mí ta. Mắt hí hay mắt to ta. Ok. Wow. Cặp mắt rất là đẹp, thơ, nâu, make up vừa dặn, nhìn giống mắt những cô gái Nhật Bản, có cái mái tóc nữa. Tất cả hình ảnh chỉ mang tính chất minh họa. Cái này không phải minh họa nha bạn, cái này hình thiệt của mình á. Trong tình yêu, tình dục có quan trọng không? Câu trả lời là có. Không. Dĩ nhiên là cái chuyện tình yêu thì mình phải hợp tính nhau, nhưng mà nếu mà cái chuyện sex mà không hợp với nhau á, nó rất là kỳ. Bởi vì sex nó cũng như là một cái nhu cầu bình thường. Lúc mình đói thì mình cần phải ăn, lúc mình khát mình cần phải uống, và khi mình cần có nhu cầu thì mình cũng phải có sex. Thì ăn ngon, uống thì cũng phải uống đồ ngon, cũng phải ăn uống đồ hợp khẩu vị, thì cái chuyện kia nó cũng phải quan trọng và nó cũng phải phù hợp giống như vậy thôi. Nếu như mà tưởng tượng mà ở bên cạnh với một người mà cái chuyện sex mình nó không hợp với nhau, một người quá nhiệt chẳng hạn và một người thì quá thấp ở dưới, không hưởng ứng theo, thì mình nghĩ cái câu chuyện đó, nếu không tưởng tượng đi, bây giờ giống như mình chơi một cái ván tennis với nhau, hai bên cũng phải tương đồng sức đánh qua lại thì cái ván tennis đó nó mới hay. Chứ bây giờ mà một người chơi giỏi và một người không biết chơi thì làm sao mà nó thú vị nữa. Thật ra cái quan điểm của em có thể nói là ngược lại với bạn nữ. Mình không ví cái chuyện tình dục nó như là đồ ăn đồ uống. Tại vì đồ ăn đồ uống là sau 30-40 ngày mình không ăn là mình không thể sống được. Tình dục thì có thể là một thời gian rất là dài luôn. Hai người mà yêu nhau thì cái chuyện tình cảm, cái sự tôn trọng cho nhau, tình cảm mình dành cho nhau, cái sự quan tâm, cái đó mới là điều quan trọng nhất và cần thiết. Tình dục nó có thể làm cho tình yêu nó thăng hoa. Đối với mình á, hai người mà không có tình cảm với nhau mà hai người có tình dục hợp với nhau đi thì cái chuyện đó nó cũng đối với mình rất là chán. Nghĩa là mình trọng cái tình cảm hơn là cái chuyện mà bạn làm tình dục như thế nào thế kia. Và lại một cái khác nữa là nếu mà mình nhường nhịn nhau, mình kiên nhẫn với nhau thì cái chuyện tình dục nó có thể hợp với nhau. Mà đối với mình là một cái action nữa. Và cái đó mình có thể mình có thể hiểu nhau hơn, mình có thể nói với nhau cho đối phương biết thí dụ mình thích cái gì hay là mình cảm nhận mọi thứ nó như thế nào. Cái đó đối với mình nó không có quan trọng như bạn. Mình không thể lý giải được bằng một cái sự giải thích cụ thể và rõ ràng, bởi vì nó chỉ là một cái chemistry giữa hai người. Khi mà cái chuyện đó nó không hòa hợp thì tự dưng mọi thứ khác là nó bắt đầu nó rã ra từng chút một, và đó là cái chuyện mà mình cũng đã từng trải qua rồi. Với lại mấy là mình cũng nghĩ là cũng tùy người thôi. Đúng rồi, tùy người. Cái này mình cũng không thể nào áp đặt cho người khác rằng là chuyện này phải nó quan trọng và nó phải như vậy. Yep. Nhưng mà với mình thấy phần lớn và những người xung quanh mình nó đều có một cái suy nghĩ như vậy. Và những cái cuộc hôn nhân trong những người bạn của mình sắp tan vỡ hoặc đã từng tan vỡ, phần lớn nó cũng đều đến từ cái chuyện là không còn hợp nhau trong chuyện sex. Theo các bạn, hôn nhân có bắt buộc không cho một mối quan hệ? Hôn nhân hãy nên có. Tại vì đó là điều mà mình nghĩ là đó là một cái phần mà mình báo hiếu với lại gia đình, với ba mẹ. Mình là con gái đầu tiên trong nhà và cũng là duy nhất của ba mẹ. Công trình ba mẹ nuôi từ nhỏ đến lớn, nuôi cho tóc dài, nuôi cho học rộng, rồi chăm chút từng chút, từng xíu một, lo lắng từng xíu một. Không lẽ bây giờ tự dưng đâu đùng ngoài đường có người tới mang đi, không cưới không xin không hỏi không gì hết, thì chuyện đó là chắc chắn sẽ làm cho ba mẹ mình kiểu rất là buồn. Không phải là mình sợ ba mẹ mình mất mặt hay gì, mà cái chuyện là con người ta nuôi cho lớn lên như vậy, chăm đến như vậy, tự dưng mang đi không một lời nói, không một tiếng chào, không một điều gì hết, thì ba mẹ mình sẽ rất là buồn. Bản thân mình thì mình coi nó như là một điều tích cực hơn. Cái hôn nhân nó rất là đẹp. Đó là một cái lời hứa hẹn giữa hai người, một cái nhẫn trao cho nhau, và nó có mang ý nghĩa khá là thiêng liêng. Hai bạn có quyết định nhìn thấy mặt nhau không? Nếu cả hai cùng đồng ý uống thì rèm sẽ mở ra. Còn nếu sau 10 giây, một trong hai người không uống thì các bạn sẽ không được gặp nhau. Trước khi đến phần đó thì cho mình nói chút xíu.
khoảng thời gian trước thì hồi tháng 8 năm ngoái mình có quen một bạn 26 tuổi, là nhỏ hơn mình 2 tuổi. Quen được một thời gian thì có một cái trục trặc từ phía bên bạn ấy, từ một cái vài chuyện đáng tiếc xảy ra. Thế là tụi mình tháng 11 cuối tháng 11 tụi mình chia tay nhau. Thì trong khoảng thời gian đó đó là bạn người đầu tiên mà mình quen mà nhỏ tuổi hơn mình, thì mình rất là buồn. Và cái nỗi buồn nó dai dẳng hết suốt đến gần cái mùa Tết, là cái mùa người ta vui lắm mà mình vẫn buồn. Nhưng mà lúc đấy thì mình lại vô tình gặp được một bạn nhỏ hơn mình 2 tuổi. Mình nói là ủa, trước giờ mình rất là thích con trai lớn tuổi, mình không có thích những người nhỏ tuổi hơn mình. Nhưng mà bây giờ mình gặp đến 2 người, và trong cái lúc mà mình đang rất là buồn cái chuyện kia, vì đó là một cái cuộc chia tay rất là đáng tiếc, thì mình gặp bạn này, một bạn rất là dễ thương, hát rất là hay. Khoảng thời gian đó là giống như con người mình được làm mới là hết tất cả mọi thứ về cảm xúc. Vì khi mà đi cùng với bạn này, mọi thứ rất là trong sáng, rất là dễ thương. Và có thể tưởng tượng rằng là tụi mình có hẹn nhau đi uống rượu trong thời gian nó đang tìm hiểu, hẹn nhau đi uống rượu. Và đến những 4 lần là sau khi uống rượu xong là mình về nhà bạn kia, nhưng mà hoàn toàn không có gì xảy ra hết, rất là dễ thương. Và khi về ở nhà thì buổi tối là mình còn nhớ cái cảnh đó là mình ngồi ghế sofa, bạn kia ngồi ghế sofa bên kia và nói chuyện với nhau. Xong rồi hôm đó bạn ấy có khoe với mình là bạn ấy vừa mới ship cái cây đàn ở Thụy Sĩ về, và bạn ấy đàn và hát cho mình nghe từ tiếng Việt sang tới tiếng Pháp, và hát những cái bài mà mình rất là thích. Nhưng mà cho đến ngày 14 tháng 2, sáng hôm đó mình gặp lại cái bạn người yêu cũ của mình. Và sau khi mình chào tạm biệt bạn đấy thì mình đến chỗ hẹn như cuộc hẹn trước của mình với cái bạn kia. Thì ngồi rất là trễ, mình chờ bạn rất là trễ vì bạn ấy mới đáp chuyến bay đi Đà Nẵng về rất là trễ. Xong bạn ấy cũng hớt hải chạy đến quán rượu, và bạn ấy nói rằng là bạn ấy có một điều phải nói cho mình biết trước khi mà ngày mai bạn đã đi một chuyến khác nữa. Miso chỉ là người đến sau thôi. Trước đó là bạn ấy đang thích một người khác, nhưng mà chưa có chắc rằng là cái mối tình đó sẽ đi được đến đâu. Với bạn kia là thậm chí là còn chưa nắm tay nhau nữa, chỉ là thích nhau thôi. Và vô tình thì khi mà Miso bước đến thì bạn đó lại ngã về bên đây nhiều hơn. Nhưng mà bạn ấy nói là phải rõ ràng cái chuyện ở đây, tức là chấm dứt cái câu chuyện với Miso tại đó, để mà bạn ấy đi bày tỏ tình cảm và xây dựng, là mong muốn có một cái mối quan hệ với lại cái người bạn kia. Đó là ngày 14 tháng 2. Tức là xong rồi mình về nhà mình thấy là ủa, trong một cái ngày lễ tình yêu mà mình tạm coi như là bị từ chối như vậy. Và sau đó thì không gặp lại bạn ấy nữa, và mình cũng dường như là cũng gần như là quên bẵng đi bạn ấy. Bởi vì mình lại gặp lại cái bạn người yêu cũ kia, lại một cái vòng xoay rất là những nỗi buồn như vậy tiếp tục. Chứ hôm bữa mình coi bài tarot, lật bài lên, mình đang xem về người khác, mình đang xem tarot về cái người cũ kia, thì lật bài lên đó, hiện ra cái lá bài là có một cái bạn cũng làm nghề nghệ thuật chung với mình, thì hai bạn sẽ có cơ hội quay lại với nhau. Và lúc đó mình không có nghĩ rằng là cái người bạn đến từ Thụy Sĩ đó. Vậy thì đây là lúc hai bạn quyết định trong âm thầm. Các bạn có hai lựa chọn, một là gặp, hai là không cần thiết. Trong 10 giây này thì mình sẽ quyết định gặp mặt bạn Samuel An. Bà uống chưa ạ? Uống rồi. Bà uống chưa? Nhưng bà còn một ly nữa phải không? Uống 3 ly rồi. Love is bad, baby, không cần kim tìm hay quá vội, hay mà dòng trái tim nghĩ giản đơn và yêu hết mình. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà muốn phí hoài,
giật tới đây mà cũng gặp nó hay vậy. Bản thân Misai là nhận được sự thân quen từ câu cái chữ đầu tiên mà Sam cất lên. Và thật ra là khi mà lúc mà tham gia chương trình này á thì là có một cái quá trình là Misai làm việc với anh Dustin là để nói về cái mẫu người mà mình thích là như thế nào. Và tự dưng không biết làm sao trước cái ngày quay là tối hôm trước xong Misai cảm giác là hay có khi nào Sam Miu xuất hiện đây không ta? Tức là một cái cảm giác rất là mãnh liệt luôn á. Thành ra Misai rất là hồi hộp cho đến cái lúc mà ghi hình buổi sáng với chị Trác Thiên Miu là mình cũng kiểu là trời ơi, nhanh lên đến cái phần đó. Tại vì không biết sao mình cứ linh cảm rất là mạnh như vậy. Lúc ngồi bên trong chờ trước khi ra đây, và khi mà Sam cất tiếng lên một cái mình nói thôi đúng rồi. Và lúc đó là coi như là tim đập loạn nhịp ngay lúc đấy. Trời ơi, mình đã phải là đi đến tham gia những cái chương trình mà hẹn hò như thế này. Ba mình đã nói rằng là đừng có tham gia chương trình hẹn hò nhiều quá, con gái cứ lên đây hẹn hò hoài. Nhưng mà thật sự là có một lần là mình tham gia chương trình hẹn hò là lên đó gặp ngay thằng bạn thân của mình. Và đây là chương trình hẹn hò thứ hai, lên gặp ngay người quen. Sam là nhận ra bạn Kim Anh aka Miswa từ hai chữ đầu tiên. Bước vào cái nghe cái giọng cái là biết. Và trước khi ôm là thật ra là những người bạn hay là những người mà Sam quen trước đây thì Sam đều biết những cái mùi dầu thơm của họ hết. Thì trước khi lại gần Miswa là cũng biết cái mùi nó sẽ như thế nào rồi. Đó. Nhưng mà Sam cũng có cái mùi hương rất là đặc trưng. Từ sau cái dịp 14 tháng 2 đó đến bây giờ, Miswa chưa gặp lại Sam. Nếu không có chương trình này thì Miswa có nghĩ là bạn sẽ liên lạc Sam để làm bạn không? Thật ra thì hôm trước thì có một cái event, một cũng cái fashion kể show. Tôi sẽ kể hết. kể đi. Rồi event ở chỗ fashion show thì mình thấy Sam đi lên rồi cái là mình né một bên. Thấy chưa? Kiểu là mình thấy xung quanh Sam cũng nhiều cô gái khác, cái mình né qua một bên, cái xong cái Sam hỏi ê không chào hả, cái mình kêu chào, thôi đi trước nha, bye bye. Thế là chào xong bye luôn. Và đây là một chai tequila Jose Cuervo. Cảm ơn anh. Yeah, và đây là một phần quà của hãng mỹ phẩm Addict Ô, mỹ phẩm Cosmetics. mình đổi nha. Ok được á. Yeah, đây là một hãng mỹ phẩm của local Việt Nam, Vietnamese. Ok, còn rượu tequila Jose Cuervo là nãy giờ các bạn đã được thưởng thức ở trong cái shot. Còn đây là hai phần quà của nhà tài trợ USA Path Healthy Markets. Dustin nghĩ là dù gì chăng nữa thì đây là một cái trải nghiệm mà rất là lạ lùng, đúng không? Ok, hy vọng là các bạn có thể làm những người bạn tốt của nhau. Các bạn hãy nhớ subscribe cũng như là follow kênh YouTube của Dustin On The Go để mà xem tiếp những tập tiếp theo. Và nếu mà các bạn nào mà muốn đăng ký tham gia vào chương trình này thì các bạn cũng hãy cập nhật trên Facebook của anh Dustin để có thêm những thông tin nhé. Hy vọng là các bạn lần sau nếu mà có tham gia thì cũng sẽ không gặp chúng trường hợp tréo ngoe giống như vậy nhé. Love is like baby, yeah, oh. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà buồn phí hoài. Hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao. Em ra mà không đi đâu được hết. Có đôi khi vòng đời đưa đẩy. Ok. Ok. Dustin thề là Dustin không hề biết chuyện này. Và đây là một sự tình cờ rất là dã man. Em không hiểu sao không, em có Không tin luôn á. rất là lớn như vậy luôn á. Em không tin anh. Cái này là phải để cho chị có phần chứng minh ở trong này, là bởi vì lúc mà trong rất nhiều danh sách nha, Dustin thì còn thân với mọi người hơn nha, thì Dustin cũng gửi trong một list bảo rằng là bây giờ chị ơi, đây ví dụ như có trường hợp Miswa này, rồi trường hợp các bạn này là bây giờ ghép vào, bây giờ đây ghép ai này, tay chị là người tích nha. Anh cho vote trong group. Cho vote nha. Thì mọi người sau khi mà xem profile của các bạn gửi về thì mọi người đều pick là mọi người đều vote cho Samuel nhá. Yes. Yeah. Tức là và toàn bộ mọi người là không ai biết chuyện này hết. Đẹp Nên đúng là mọi sao người khó chịu. dù gì đi chăng nữa thì nó vẫn có tính duyên phận. Yes. Định mệnh. Em đã ghi trong bản profile của em là những người Đúng là sự tùy duyên và đôi khi là số trời thì là Đúng. không tránh được. Đúng. Mà cứ tránh sợ là gặp hoài. Mà em nói rồi, coi bài tarot hôm bữa nói trời ơi em muốn xỉu bây giờ em Nói cái gì? nói y chang nãy mình sao kể đó. Nó đâu có nói gì. Thôi, chuyện đó là chuyện của các bạn. Các bạn nhớ đăng ký kênh Dustin On The Go để theo dõi những chương trình tiếp theo nha. Bye bye. Các bạn hãy đặt câu hỏi cho Samuel và Miswa. 10 câu hỏi sẽ được lựa chọn để quay Q&A video sắp tới.
Và một câu hỏi hay nhất sẽ trúng một phần thưởng, đó là phần ăn dành cho 2 người tại nhà hàng Kai Contemporary Izakaya ở M Plaza 319 Lê Duẩn. Bye bye, good luck. Tham gia Love is Blind bằng cách điền vào form dưới đây và quay một đoạn video tự giới thiệu 2 phút và gửi về email loveisblindshow@gmail.com. Và đừng quên đăng ký kênh Dawson on the Go để theo dõi những chương trình hấp dẫn tiếp theo. See ya!